Shop, clip tình cảm của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh như một món đường ngọt ngào, ai xem cũng phải ghen tị. Người nổi tiếng VTV24 giờ muốn chia sẻ với bạn một tin tức giải trí siêu ngọt ngào hôm nay. Tất cả người hâm mộ CP Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, bạn đã sẵn sàng hét lên chưa? Mới đây, Lâm Canh Tân đã đăng một video selfie lên mạng xã hội. Đoạn video tưởng chừng như bình thường đã gây ra một lễ hội trong lòng người hâm mộ. Tại sao? Bởi vì, anh chó không chơi đúng luật này bất ngờ phát ra một âm thanh clip thú vị khi đang quay video. Không sai, chính là loại âm thanh khiến người ta tê dại cả người. Biên tập viên không khỏi thở dài, đây là video selfie gì thế này, rõ ràng là thể hiện tình cảm. Nhìn nụ cười đến tận mang tai của Lâm Canh Tân, gần giống như đang nói, nhìn xem, vợ tôi thật xinh đẹp. Loại kiêu ngạo không thể che giấu này cũng không nên quá lộ liễu. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là trong video, thứ mà Lâm Canh Tân đang xem thực ra lại là bộ phim truyền hình cổ trang The Legend of Chu Treo mà anh hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh. Bạn biết đấy, vở kịch này là tác phẩm của họ 7 năm trước. 7 năm đã trôi qua, Lâm Canh Tân vẫn giữ nguyên sự say mê với Triệu Lệ Dĩnh như trước. Điều này khiến mọi người thở dài. Đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, rõ ràng là Duy Lao đang làm công việc của mình. Biên tập viên mạnh dạn đoán rằng Lâm Canh Tân chắc chắn đã gửi video này cho Triệu Lệ Dĩnh. Rốt cuộc, vào năm 520 trước đây, khi anh và Khe Khe leo núi và nhìn thấy bức tượng con thỏ nhỏ bên đường, họ đã ghi lại và gửi cho Triệu Lệ Dĩnh. Những suy nghĩ tế nhị như vậy đơn giản là không quá ngọt ngào. Nói đến đây, biên tập viên không khỏi nghĩ tới một câu nói nổi tiếng, tình yêu không mãnh liệt mà là dòng chảy đều đặn. Đây không phải là mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh sao? Họ không cần phải thể hiện tình cảm với nhau mỗi ngày mà hãy dùng những chi tiết nhỏ như thế này để thể hiện tình yêu dành cho nhau. Nhìn lại 7 năm trước, Lâm Canh Tân từng nói trong Sở Kiều Tiểu Sử rằng trong hơn cả mắt. Bây giờ, 7 năm sau, mối quan hệ của họ vẫn trong sáng. Một vòng khép kín như vậy khiến người ta muốn khóc. Như nhà văn nổi tiếng Trang A Linh đã nói, khi bạn gặp người bạn gặp giữa hàng triệu người, trong sự hoang vu vô tận của thời gian hàng triệu năm, không có bước nào là sớm hay muộn một bước, bạn chỉ tình cờ bắt kịp thôi. Không còn gì để nói ngoài việc nhẹ nhàng hỏi, ồ, bạn cũng ở đây à? Đây không phải là mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh sao? Trong 7 năm, họ đã trưởng thành từ những thiếu niên trẻ tuổi thành những người trưởng thành và ổn định. Tình yêu của họ đã được thăng hoa thành sự hòa quyện của tâm hồn và sự giao tiếp của các linh hồn. Họ biết cách mang lại thành công cho nhau. Mỗi người đều tuyệt vời nhưng họ có thể ở bên khi người kia cần. Cuối cùng, điều người biên tập muốn nói là tình yêu không bao giờ cần quá nhiều lời giải thích và bằng chứng. Cũng giống như Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, họ giữ nhịp điệu của riêng mình, đón nhận mọi thứ khi chúng đến và chờ đợi hoa nở. Họ dùng hành động của mình để giải thích thế nào là thấp trong cao, cao trong thấp. Được rồi, đó là nội dung của tin đồn ngày hôm nay. Các độc giả thân mến, bạn nghĩ gì về Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh? Chào mừng bạn để lại tin nhắn trong khu vực bình luận. Biên tập viên đang ở đây chờ trò chuyện với tất cả các bạn. Nhắc tới đây, biên tập viên không khỏi nghĩ đến một cặp đôi nổi tiếng đáng ghen tị khác là Huyên Bin và Son Ye Jin. Chuyện tình của họ cũng cảm động không kém, từ trên màn ảnh đến ngoài màn ảnh, từ đồng nghiệp đến người yêu rồi đến vợ chồng. Điều này không khỏi khiến người ta nhớ đến Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Liệu họ cũng có được tương lai tươi sáng như vậy? Tuy nhiên, biên tập viên vẫn muốn nhắc nhở mọi người rằng mặc dù tất cả chúng ta đều mong chờ sự công bố chính thức của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh về mối quan hệ của họ, nhưng với tư cách là người hâm mộ, chúng ta vẫn phải tôn trọng quyền riêng tư của họ. Suy cho cùng, tình yêu đích thực không cần phải công bố với cả thế giới, chỉ cần trong lòng hai người hiểu được là được. Nói đến đây, biên tập viên chợt nhớ tới sự cố áo khoác Lâm Canh Tân từng gây xôn xao dư luận cách đây không lâu. Khi đó,
cư dân mạng tinh mắt phát hiện ra chiếc áo khoác mà Lâm Canh Tân mặc ở sân bay rất giống chiếc áo khoác mà Triệu Lệ Dĩnh đã mặc trước đó. Điều này một lần nữa làm dấy lên sự đồn đoán trong lòng người hâm mộ. Tuy nhiên, người biên tập cảm thấy tốt hơn hết là không nên diễn giải quá mức về vấn đề này. Suy cho cùng, đôi khi trang phục của những người nổi tiếng đều được các nhà tạo mẫu chuẩn bị đồng bộ, hoặc cũng có thể chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên. Nhưng phải nói rằng, sự kết hợp giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh quả thực thú vị đến mức khiến mọi người không khỏi hắt hủi họ. Diễn xuất ngầm của họ trong The Legend of Chuchel, tương tác của họ trong các chương trình tạp kỹ và tương tác hàng ngày của họ trên mạng xã hội đều khiến mọi người cảm thấy giữa họ có một phản ứng hóa học không thể giải thích được. Biên tập viên cảm thấy rằng dù mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có ra sao thì chúng ta cũng nên chúc phúc cho họ. Tôi hy vọng họ có thể ngày càng tiến bộ hơn trong sự nghiệp của mình và tôi cũng hy vọng họ có thể tìm được hạnh phúc thực sự của mình. Bản tin 02, Triệu Lệ Dĩnh có tác phẩm mới. Tôi thích những màu cơ bản để mặc hàng ngày hơn, như mọi khi, rất nhẹ nhàng. Triệu Lệ Dĩnh có tác phẩm mới. Lần này là phim mới, Sunflower, với nhân vật mới. Poster concept của phim đã chính thức công bố cô là nữ chính. Điều đáng ngạc nhiên là đạo diễn của bộ phim này lại là Phùng Tiểu Cương, đạo diễn mà cô từng làm việc cùng trong thời kỳ Tiểu Minh. Bộ phim chủ yếu kể về câu chuyện của White Fox, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, người được ra tù và các chị gái của cô trở lại xã hội, thoát khỏi vũng lầy của số phận và được tái sinh dưới ánh mặt trời. Nó có truyền cảm hứng dựa trên chủ đề không? Là một ngôi sao đang lên của 85 Flower, Triệu Lệ Dĩnh khởi đầu là một diễn viên phụ và giờ đây cô đã trở thành một nữ minh tinh hạng A, nóng bỏng. Cô là người khiêm tốn và chăm chỉ. Cô đã thử sức với nhiều vai trò khác nhau. Cách này rất truyền cảm hứng. Mối quan hệ với Feng Xiaogang bắt đầu từ tháng 5 năm 2006. Với thành tích tốt và sự ủng hộ của cư dân mạng bình chọn, cuối cùng cô đã giành được chức vô địch trong nhóm của Feng Xiaogang trong cuộc thi tìm kiếm ngôi sao Yahoo do Yahoo Search Network, truyền hình vệ tinh Chiết Giang và Huai Brother đồng tài trợ. Cô bước chân vào làng giải trí với vai nữ chính trong bộ phim thương mại The New Linh Child do cô đạo diễn. Hiện nay, cô đã tham gia nhiều bộ phim. Triệu Lệ Dĩnh đóng vai Lý Hồng Anh trong Con đường giữa hổ và sói, cũng thu hút được nhiều sự chú ý. Cũng giống như cuộc sống giản dị, phong cách ăn mặc của cô cũng giản dị với phong cách thời trang riêng. Áo kaki có màu sắc cơ bản và kiểu dáng cổ điển khi kết hợp với quần jean, màu sắc hài hòa và tông màu tổng thể tươi tắn, tự nhiên. Hãy kết hợp nó với đôi giày đế giày màu trắng hàng hiệu để tăng thêm chiều cao và thể hiện phong cách đời thường và thời trang của bạn. Về cách phối màu, cô ưa chuộng những màu sắc thống nhất như áo phông trắng kết hợp với quần ống rộng màu trắng và giày đế bệt màu trắng trông trẻ trung và tràn đầy năng lượng. Hoặc mặc áo sơ mi trắng nhạt với quần cùng màu, giày trắng đế giày và đội mũ bóng chày để trông trầm tính và gò bó. Ngay cả khi mua sắm hàng ngày, đó là phong cách cơ bản đơn giản và màu sắc cơ bản. Loại trang phục này rất đơn giản và thanh lịch. Triệu Lệ Dĩnh cũng đã thử sức với áo vest không tay và các phong cách khác trong trang phục cá nhân gần đây của cô. Trên thực tế, dù là áo vest không tay màu trắng hay áo vest không tay màu đen thì cả hai đều là phong cách rất đời thường, chắc chắn là một điểm cộng. Mong chờ tác phẩm mới của cô.